Kenya, vùng đất hoang dã, nơi sự sống và cái chết luôn giành giật từng khoảnh khắc. Trên thảo nguyên rộng lớn, từng đàn sư tử, báo hoa mai, linh cẩu và voi khổng lồ không chỉ chiến đấu vì thức ăn mà còn vì quyền thống trị. Mỗi cuộc đi săn là một canh bạc sinh tử, nơi kẻ chậm chạp sẽ trở thành con mồi. Trong vùng đất rực lửa của mẹ thiên nhiên, không có chỗ cho lòng thương xót, chỉ có bản năng, sức mạnh và chiến lược sống còn. Hãy cùng khám phá cuộc chiến khốc liệt chưa từng thấy giữa những sinh vật hùng mạnh nhất châu Phi, nơi chỉ kẻ mạnh mới có quyền sống tiếp. Chào mừng đến với Kenya, những trận chiến sinh tồn. Một ngày mới bình minh, những tia nắng đầu tiên chiếu sáng khu rừng tạo nên những cái bóng dài. Xa xa, một đàn sư tử di chuyển lén lút qua đám cỏ cao, mắt chăm chú nhìn con mồi. Một đàn trâu xuất hiện phía trước, đang gặm cỏ một cách bình thản, không hề hay biết về mối đe dọa đang rình rập của sư tử. Đột nhiên, đàn trâu cảm thấy nguy hiểm và ngay lập tức hoảng sợ, bắt đầu chạy nhanh, thống nhất. Khi đàn trâu lao tới, một con quay lại, dùng cặp sừng khỏe của mình để lao vào sư tử. Con sư tử bị nhấc bổng khỏi mặt đất bởi lực đẩy lên không trung trước khi rơi xuống đất. Con trâu giờ đã được tự do thoát khỏi cuộc tấn công của sư tử. Đàn của nó đang lao về phía trước, đến nơi an toàn. Ngày mới bắt đầu khi mặt trời mọc, chiếu những tia nắng vàng rực xuống thảo nguyên rộng lớn. Xa xa, một đàn sư tử xuất hiện, mắt sắc và tập trung tìm kiếm con mồi. Gần đó, một đàn ngựa vằn đang gặm cỏ một cách bình thản, không hề hay biết về mối nguy hiểm đang rình rập mà đang tiến đến. Những con sư tử khom người thấp, cơ thể chúng hòa vào cỏ cao khi chúng quan sát ngựa vằn. Những con sư tử tiến lại gần, cẩn thận thu hẹp khoảng cách giữa chúng và ngựa vằn. Nhìn thấy cơ hội hoàn hảo, sư tử lao vào tấn công nhanh vào ngựa vằn. Ngựa vằn hoảng loạn tản ra khắp mọi hướng, cố gắng tuyệt vọng để thoát khỏi cuộc tấn công của sư tử. Sư tử đuổi theo một con ngựa vằn, tập trung mắt vào mục tiêu của nó. Ngựa vằn cố gắng chạy nhanh hơn, sư tử chạy vòng tròn điên cuồng cố gắng trốn tránh. Với tốc độ vượt trội, sư tử dễ dàng bắt kịp con ngựa vằn đang tiến gần con mồi của mình. Trong một đợt bùng nổ năng lượng cuối cùng, sư tử lao về phía trước và tóm lấy con ngựa vằn kéo nó xuống. Phần còn lại của đàn di chuyển xung quanh con ngựa vằn và bắt đầu ăn thịt chiến lợi phẩm. Đồng cỏ lại trở nên yên tĩnh, chỉ còn lại âm thanh của những con sư tử, tận hưởng cuộc săn của chúng tràn ngập không khí. Một ngày mới bình minh, với mặt trời chiếu ánh sáng vàng rực trên đồng cỏ rộng lớn.
Một đàn trâu rừng và thú hoang đang di cư tìm kiếm vùng đất mới. Đàn di chuyển đều đặn, không hề hay biết về những kẻ săn mồi đang rình rập không xa phía trước. Ở đằng xa, một đàn sư tử quan sát đàn, mắt chúng tập trung vào những con yếu và dễ bị tổn thương. Một con sư tử nhận thấy một con trâu rừng tách khỏi đàn và cơ hội trở nên rõ ràng. Những con sư tử với bản năng sắc bén của mình ngay lập tức tấn công nhắm vào con trâu đã tách khỏi đàn. Những con sư tử với tốc độ và tinh thần đồng đội áp sát con trâu, bao vây nó từ mọi phía. Nhưng số lượng và sức mạnh tuyệt đối của sư tử đã chế ngự được con trâu, buộc nó phải nằm xuống. Con trâu vùng vẫy bất lực, cơ thể bị ghim chặt xuống đất bởi những con sư tử mạnh mẽ. Với một cú cắn cuối cùng, những con sư tử đã chế ngự được con trâu hoàn con mồi của chúng đã bắt được. Những con sư tử bắt đầu ăn mừng, tận hưởng chiến lợi phẩm của trâu, chia sẻ chiến thắng khó khăn của chúng. Ngày mới bắt đầu khi những tia nắng đầu tiên của bình minh chiếu rọi trên đồng cỏ rộng lớn. Một đàn linh dương đầu bò, ngựa vằn và thú hoang xuất hiện di cư đến vùng đất mới để tìm thức ăn. Các loài động vật tiếp tục di chuyển mà không biết rằng có những kẻ săn mồi đang ẩn núp ngay ngoài tầm nhìn. Ở đằng xa, một đàn sư tử theo dõi quan sát để tìm cơ hội. Những con sư tử tiếp tục tiến đến một cách im lặng, sử dụng lớp phủ của cỏ để ẩn núp ẩn mình. Một nhóm nhỏ động vật linh dương đầu bò, hươu cao cổ và thú hoang dừng lại để uống từ hố nước gần đó. Những con sư tử kiên nhẫn quan sát từ xa, chờ đợi thời điểm thích hợp để tấn công. Một đàn ngựa vằn di chuyển vào bãi chăn thả tự do một cách bình yên, hoàn toàn không biết về mối nguy hiểm đang đến gần. Sư tử nhìn thấy cơ hội của mình, một con ngựa vằn đơn độc ở rìa đàn và chuẩn bị tấn công. Trong một chuyển động nhanh, sư tử lao về phía trước với tốc độ và sức mạnh của mình áp đảo ngựa vằn. Ngựa vằn hoảng loạn chạy vòng tròn, cố gắng trốn thoát, nhưng sư tử thì nhanh hơn. Với lợi thế về tốc độ và sức mạnh, sư tử dễ dàng đuổi kịp và gục ngựa vằn. Phần còn lại của đàn di chuyển đến bao quanh ngựa vằn khi chúng bắt đầu thưởng thức bữa tiệc săn mồi. Đồng cỏ thảo nguyên lại yên tĩnh trở lại khi đàn tận hưởng chiến lợi phẩm từ cuộc săn khó khăn của mình.
Một cảnh mới mở ra khi một con sư tử lặng lẽ nghỉ ngơi, mắt quét đồng cỏ thảo nguyên cảnh giác và kiên nhẫn. Gần đó, một đàn linh dương di chuyển qua bãi cỏ cao gặm cỏ một cách bình thản, không hề hay biết về kẻ săn mồi. Con sư tử cảm nhận được cơ hội bắt đầu hạ thấp cơ thể hòa vào bãi cỏ cao. Với mỗi bước đi được tính toán, sư tử tiến lại gần hơn, tập trung không lay chuyển khi nó chuẩn bị tấn công. Bầy linh dương vẫn không hay biết gì, tiếp tục gặm cỏ và di chuyển về phía một hố nước gần đó. Nhìn thấy cơ hội, sư tử đột nhiên lao về phía trước, chạy nước rút với tốc độ đáng kinh ngạc về phía con mồi của mình. Sư tử nhắm vào một con linh dương ở rìa đàn, mắt nó khóa chặt vào con mồi đơn độc. Con sư tử nhảy, móng vuốt vươn ra khi nó tóm lấy linh dương bằng một cú nhảy mạnh mẽ và hàm khỏe mạnh. Một con sư tử khác tham gia lao vào giúp khuất phục linh dương, tăng thêm sức mạnh cho tấn công. Linh dương vùng vẫy tuyệt vọng để thoát ra, nhưng sức mạnh kết hợp của những con sư tử đã chế ngự nó. Với linh dương giờ đã bị khuất phục, những con sư tử bắt đầu thưởng thức bữa ăn khó khăn kiếm được bằng cách xé xác con mồi của chúng. Niềm kiêu hãnh của những con sư tử tận hưởng chiến lợi phẩm của chúng, cơn đói cuối cùng đã được thỏa mãn sau một cuộc săn thành công. Voi là một trong những loài vật mang tính biểu tượng nhất trên trái đất, được biết đến với kích thước và trí thông minh. Chúng là loài động vật trên cạn lớn nhất, nặng từ 4 đến 7 tấn và cao khoảng 3 đến 4 mét. Voi của chúng rất linh hoạt, giúp chúng nắm bắt thức ăn và uống nước, cho phép chúng ăn cỏ và lá. Chúng có thể sống từ 60 đến 70 năm, trong đó con cái thường sống lâu hơn con đực. Được tìm thấy ở châu Phi và châu Á, chúng sinh sống trong các khu rừng nhiệt đới, savanna và đồng cỏ phát triển mạnh, đa dạng môi trường. Mặc dù có kích thước và sức mạnh, voi vẫn phải đối mặt với những mối đe dọa đáng kể từ nạn săn trộm và mất môi trường sống. Bảo vệ voi và môi trường sống của chúng là rất quan trọng để duy trì sự cân bằng của hệ sinh thái. Chúng ta thấy hai con voi khổng lồ, mắt chúng khóa chặt trong một cái nhìn chằm chằm dữ dội. Đột nhiên, một con voi lao về phía trước, vung đầu và ngà của nó trong một động thái hung hăng. Con voi thứ hai phản ứng nhanh chóng, ngẩng đầu lên để chặn đòn tấn công và tấn công lại. Hai con voi khóa chặt ngà bằng sức mạnh của mình để đẩy nhau trong một cuộc thử nghiệm sức mạnh. Với một cú đẩy mạnh, con voi đầu tiên đẩy đối thủ lùi lại, nhưng cuộc chiến vẫn chưa kết thúc.
Con voi thứ hai nhanh chóng phục hồi và lại lao vào tấn công bằng một cú đẩy mạnh mẽ của cơ thể. Những con voi tiếp tục cuộc đụng độ bằng những chiếc vòi khỏe mạnh của chúng để vung và tấn công lẫn nhau. Với một cú đẩy mạnh, con voi thứ hai đẩy con voi đầu tiên khiến nó loạng choạng lùi lại trong giây lát. Nhưng con voi đầu tiên nhanh chóng phục hồi và lại lao vào tấn công đối thủ bằng sức mạnh thuần túy. Trận chiến kết thúc với một con voi thua, nó quay đi và di chuyển ra xa. Đồng cỏ trở nên yên bình, những con voi tiếp tục gặm cỏ. Chúng bắt đầu tiếp tục cuộc hành trình sinh tồn của mình. Một ngày mới bắt đầu, bình minh rực rỡ trải dài trên đồng cỏ rộng lớn. Bầy ngựa vằn và thú hoang tiếp tục di chuyển cùng nhau hướng đến một vùng đất mới. Phía trước một dòng sông hiện ra, dòng nước chảy xiết rào cản tự nhiên cho đàn di cư. Trong dòng sông hà mã và cá sấu nán lại chờ cơ hội tấn công đàn ngựa vằn, không hề hay biết. Đàn ngựa vằn dừng lại ở bờ sông nhìn xung quanh, thận trọng cảm thấy có điều gì đó. Những con thú hoang dã và ngựa vằn bắt đầu thận trọng di chuyển xuống phía bờ sông, không chắc chắn về mối nguy hiểm phía trước. Đàn tiếp tục di chuyển xuống bờ sông, những con cá sấu và hà mã lặng lẽ đi theo chúng. Những con cá sấu và hà mã bắt đầu khuấy động tiến lại gần hơn, mắt chúng khóa chặt vào đàn. Một con ngựa vằn đơn độc tụt lại phía sau ở bờ của đàn, trở nên dễ bị tổn thương trước con cá sấu rình rập. Con cá sấu lao tới tấn công con ngựa vằn bằng một cú cắn mạnh kéo nó xuống nước. Những thành viên còn lại của đàn nhìn nhận mối nguy hiểm nhưng biết rằng họ phải băng qua. Những thành viên trẻ của đàn nhận ra rằng họ không còn lựa chọn nào khác, bắt đầu di chuyển về phía con sông. Con cá sấu tiếp tục tấn công, tóm lấy con bò đực trẻ ở rìa đàn. Con ngựa vằn trẻ chống cự nhưng không chịu nổi, cơ thể nó yếu đi trong vòng tay mạnh mẽ của con cá sấu. Con ngựa vằn chống cự, điên cuồng, móng guốc của nó quẫy đạp trong nước, cố gắng thoát khỏi vòng tay của con cá sấu. Phần còn lại của đàn băng, qua những con non, tiếp tục cuộc hành trình đến nơi an toàn, bỏ lại những con đã ngã xuống phía sau. Bầy ngựa vằn đã đến bờ bên kia, cuộc di cư của chúng giờ đã hoàn tất và chúng đang tiếp tục tiến vào vùng đất mới. Khi mặt trời lặn màu cam rực rỡ, ánh sáng cắt ngang bầu trời đêm tỏa ra ánh sáng ấm áp. Một đàn linh dương đầu bò xuất hiện trước mặt chúng, di chuyển nhẹ nhàng trên mặt đất để tìm cỏ. Ở đằng xa, một bầy chó hoang xuất hiện, chúng nhìn chằm chằm vào đàn linh dương đầu bò, đang lặng lẽ rình rập chúng. Bầy chó hoang tiến lại gần đàn linh dương đầu bò, mỗi bước gần hơn, các chuyển động của chúng chính xác và im lặng. Bầy linh dương đầu bò vẫn không hề hay biết, vẫn tập trung vào việc gặm cỏ, hoàn toàn không biết đến mối đe dọa đang đến gần.
Bầy chó hoang nắm bắt cơ hội, tung ra một cuộc tấn công nhanh chóng và phối hợp vào bầy đàn. Sự hoảng loạn lan rộng khắp đàn linh dương khi chúng tản ra khắp mọi hướng để thoát khỏi những kẻ săn mồi. Những con chó hoang tiếp tục đuổi theo, tập trung vào một con bò đực non dễ bị tổn thương ở rìa bầy đàn. Cuộc rượt đuổi cực kỳ dữ dội khi bầy chó hoang phối hợp với nhau như một đội, bao quanh những con trẻ tuổi và bắt đầu cuộc rượt đuổi. Bầy chó hoang vẫn không ngừng di chuyển đồng bộ, mắt chúng dán chặt vào con mồi. Những con chó hoang mệt mỏi, chùn bước khi linh dương tiếp tục tránh né chúng với sự nhanh nhẹn đáng kinh ngạc. Linh dương non nhận ra rằng bầy chó hoang đang mất đà, chạy nước rút để tìm nơi an toàn. Một bầy chó hoang xuất hiện một cách lén lút, di chuyển qua đám cỏ cao, sẵn sàng săn mồi. Xa xa một đàn linh dương đang gặm cỏ một cách bình thản, không hề biết đến mối nguy hiểm đang đến gần. Những con chó hoang đồng bộ trong chuyển động của chúng, tiến gần đến bầy tập trung cao độ. Không hề báo trước những con chó hoang tấn công, đột ngột lao về phía linh dương Impala. Linh dương hoảng loạn, tản ra khắp nơi, cố gắng tuyệt vọng chạy trốn khỏi những kẻ tấn công. Với cú tăng tốc cuối cùng, những con chó hoang bắt được linh dương và hạ gục nó bằng hàm răng mạnh mẽ. Chim sáo là loài chim có kích thước từ nhỏ đến trung bình, dài từ 19 đến 23 cm, với sải cánh khoảng 31 đến 44 cm. Những cái nhìn chằm chằm có đặc điểm bộ lông đỏ, bóng với sắc xanh và tím, đặc biệt là dưới ánh sáng mặt trời. Chúng sống ở đồng cỏ vườn, khu vực thành thị và nông nghiệp cánh đồng. Chúng thường kiếm ăn trên mặt đất bằng chiếc mỏ sắc nhọn của mình để đào và tìm côn trùng. Chim sáo cũng có thể săn mồi trên không bắt côn trùng bay. Là loài chim lớn bay theo đàn, đặc biệt là vào mùa đông. Đàn có thể lên tới hàng nghìn con, tạo ra màn trình diễn bay ngoạn mục trên bầu trời. Chúng giao tiếp với nhau thông qua nhiều loại âm thanh, bao gồm tiếng ríu rít, tiếng gọi, và bắt chước âm thanh của các loài chim khác. Chúng cũng là một phần của chuỗi thức ăn trong hệ sinh thái, đóng vai trò là nguồn thức ăn cho các loài chim săn mồi như diều hâu cú và mèo hoang. Với khả năng sống theo bầy đàn, bắt chước âm thanh và đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái, chúng là một phần không thể thiếu của thế giới động vật hoang dã. Sâu trong khu rừng rậm rạp trên cành cây chắc chắn, một con khỉ đầu chó xuất hiện và quan sát xung quanh. Bên dưới bụi rậm, một cái bóng lén lút xuất hiện, một con báo. Đôi mắt vàng của nó nhìn chằm chằm vào con khỉ đầu chó. Bản năng sắc bén của con khỉ đầu chó cảm nhận được nguy hiểm. Nó ngay lập tức báo động, gọi những người bạn của nó. Những con khỉ đầu chó đoàn kết di chuyển cùng nhau. Sự hiện diện kết hợp của chúng đe dọa con báo đang rình rập.
Bị giật mình bởi sức mạnh của những con khỉ đầu chó, con báo do dự rồi quyết định rút lui, trượt trở lại bụi rậm. Một ngày mới bình minh, những tia nắng ấm áp xuyên qua tán rừng rậm rạp. Trong bóng tối, một con báo di chuyển lặng lẽ, cơ thể bóng mượt của nó lướt qua khu rừng. Xa xa, một con báo khác ẩn mình giữa những bụi cây, quan sát khu rừng bằng đôi mắt sắc sảo. Con báo tiếp tục cuộc hành trình của mình, bước nhẹ nhàng, từng chuyển động chính xác, tìm kiếm bữa ăn tiếp theo của mình. Gần đó một đàn linh dương xuất hiện, chúng cúi đầu gặm cỏ xanh tươi mà không lo lắng. Con báo cúi người di chuyển lặng lẽ đến gần đàn, mắt nó khóa chặt vào con mồi. Con báo tính toán cách tiếp cận, quan sát chuyển động của đàn, chờ thời điểm hoàn hảo để tấn công. Đột nhiên, con báo lao về phía trước, với tốc độ bùng nổ chạy nước rút thẳng về phía bầy linh dương. Với một cú nhảy mạnh mẽ, báo đốm lao vào linh dương bằng móng vuốt của nó, đào sâu vào con mồi đang vật lộn. Cuộc chiến kết thúc, báo kéo con mồi vào một thân cây cao, bảo vệ nó khỏi những kẻ săn mồi khác bên dưới. Đậu trên một cành cây dày, báo đốm bắt thưởng thức chiến lợi phẩm khó kiếm được, giấu trong sự an toàn của cây. Kenya nằm ở Đông Phi, nổi tiếng với cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp và động vật hoang dã phong phú. Nổi tiếng với những đồng cỏ rộng lớn, savas và khu bảo tồn động vật hoang dã, Kenya là thiên đường săn bắn. Đất nước này là nơi có các công viên quốc gia nổi tiếng như Masai Mara, nơi hàng triệu con linh dương di cư mỗi năm. Kenya nơi còn có Serengeti, nơi có sư tử, báo, hươu cao cổ và ngựa vằn, mang đến những trải nghiệm săn vô song. Động vật hoang dã của Kenya là biểu tượng của khả năng thích nghi và phục hồi sinh tồn, dạy cho du khách những bài học giá trị. Kenya là vùng đất nơi những kỳ quan thiên nhiên và nền văn hóa nhân loại cùng tồn tại, mang đến những trải nghiệm không thể quên. Với vẻ đẹp ngoạn mục, nền văn hóa sôi động và động vật hoang dã đáng kinh ngạc, Kenya là minh chứng cho sức mạnh của thiên nhiên. Báo Gepa Onyx jabatis là một trong những loài động vật mang tính biểu tượng và ấn tượng nhất của Kenya. Được biết đến với tốc độ đáng kinh ngạc, báo Gepa là loài động vật trên cạn nhanh nhất, đạt tốc độ lên tới 100 km/h, nói ngắn gọn, bùng nổ. Chúng chủ yếu sống các savanna và đồng cỏ rộng lớn, đặc biệt là ở các công viên quốc gia như Masai Mara. Chúng dễ dàng săn mồi và di chuyển với tốc độ cao. Chúng là một trong những loài động vật được yêu thích nhất ở Kenya, được ngưỡng mộ vì sự duyên dáng, tốc độ. Khả năng phục hồi, khả năng săn mồi với tốc độ cao như vậy của báo Gepa, trong khi vẫn duy trì khả năng kiểm soát chính xác, là một kỳ tích đáng chú ý của thiên nhiên.
Báo Gepa đóng vai trò thiết yếu trong việc duy trì sự cân bằng của hệ sinh thái, kiểm soát con mồi quần thể. Một buổi sáng yên tĩnh trên thảo nguyên rộng lớn của Masai Mara, báo Gepa mẹ xuất hiện từ nơi trú ẩn, mắt hướng về phía xa. Mặt trời buổi sáng sớm bắt đầu chiếu xuống đồng cỏ, tạo nên những cái bóng mềm mại trên mặt đất ẩm ướt. Báo Gepa mẹ đã chuẩn bị cho một ngày săn mồi mới với bản năng được rèn luyện và sự kiên nhẫn đáng kinh ngạc. Nó đứng trên một gò đất cao, mắt quan sát đàn linh dương đang di chuyển trở lại và tiến về phía những con ngựa vằn không xa cách đó. Linh dương gặm cỏ nhàn nhã không biết đến kẻ săn mồi gần đó, trong khi những con ngựa vằn gặm cỏ chỉ cách đó một khoảng ngắn. Con báo mẹ cơ thể mảnh mai và mạnh mẽ, nhẹ nhàng trượt xuống gò đất, tìm kiếm điểm tiếp cận lý tưởng. Mỗi động tác được tính toán cẩn thận, thực hiện trong im lặng, hoàn toàn để tránh thu hút sự chú ý. Khi khoảng cách đủ gần, con báo dần dần tăng tốc độ lao qua mặt đất. Sự nhanh nhẹn của nó làm rung chuyển không khí xung quanh. Nó thu hẹp khoảng cách bằng tất cả sức mạnh của mình để tiếp cận đàn. Mỗi động tác của nó có chủ đích. Ánh mắt của nó khóa chặt vào con mồi. Con báo mẹ lao vào với tốc độ của mình, khiến linh dương không có thời gian để phản ứng. Nhưng ngay khi nó lao vào, linh dương quay lại và lao đi, thoát khỏi sự kìm kẹp của con báo. Trong tích tắc, đã băng qua khoảng đất trống và biến mất vào bụi cây bay. Mặc dù cuộc săn không thành công, con báo biết rằng ngày mai sẽ mang đến một cơ hội khác. Đôi mắt sắc bén của nó vẫn tràn đầy quyết tâm. Báo Gepa tiếp tục biết rằng một ngày khác sẽ đến. Cuộc hành trình của loài báo Gepa không là kết thúc. Tinh thần của cô ấy không ngừng nghỉ như sự bao la của thảo nguyên. Sáng hôm sau, khi những tia nắng đầu tiên chiếu xuống đồng cỏ rộng lớn, báo mẹ lại bắt đầu hành trình săn mồi của mình. Nó đứng vững trên mặt đất, tầm nhìn của nó sắc bén như một thợ săn lành nghề. Mặc dù đêm qua đã thất bại, nhưng hôm nay nó vẫn tràn đầy quyết tâm. Báo mẹ di chuyển nhẹ nhàng trên đồng cỏ, những bước chân của nó như một bóng ma trong rừng. Khi đã ở đủ gần để tấn công, báo mẹ đột nhiên tăng tốc cơ thể nhanh nhẹn của mình, lao về phía đàn linh dương. Với độ chính xác và tốc độ vượt trội, báo mẹ lao vào và tóm lấy linh dương bằng đôi tay khỏe mạnh của mình. Sau khi săn được con mồi, báo mẹ kéo linh dương về phía đàn con của mình đang chờ đợi.
Nó đặt chiến lợi phẩm xuống và bầy con ngay lập tức lao đến ăn. Mỗi miếng thịt ngon lành đều khiến chúng phấn khích. Sau bữa ăn, báo mẹ dẫn đàn con đến một vũng nước gần đó. Những chú báo nhỏ vui vẻ tụ tập quanh vũng nước uống từng ngụm nước mát, như thể đang tận hưởng thành quả lao động của mẹ sau một ngày dài. Một ngày trôi qua và cuộc sống của họ tiếp tục tràn đầy hy vọng và sự kiên trì. Một buổi sáng sớm, khi ánh sáng mặt trời vừa bắt đầu chiếu rọi trên đồng cỏ rộng lớn, báo mẹ tiếp tục hành trình săn mồi của mình. Con báo mẹ di chuyển cẩn thận qua bãi cỏ dài, đôi mắt sắc bén không bao giờ rời khỏi mục tiêu của nó. Một con linh dương đơn độc đang thong thả gặm cỏ gần bờ sông, hoàn toàn không biết đến sự hiện diện của kẻ săn mồi nguy hiểm đang theo dõi nó. Con báo mẹ không vội vã. Nó từ từ tiến lại gần, ẩn núp trong bóng tối của bụi cây, đảm bảo không phát ra bất kỳ âm thanh nào. Nó kiên nhẫn thực hiện từng bước, cho đến khi khoảng cách giữa nó và con linh dương chỉ còn vài mét. Khi nhận ra thời điểm đã đến, nó nhanh chóng duỗi thẳng cơ thể dài và linh hoạt của mình, lao về phía con mồi. Với sự nhanh nhẹn của mình, linh dương ngay lập tức tăng tốc lao về phía trước với tốc độ ấn tượng. Mặc dù đã chạy hết sức mình, nhưng con báo mẹ không thể rút ngắn khoảng cách và phải dừng lại nhìn con mồi biến mất vào giữa cánh đồng. Sau một thời gian, những con báo lớn lên nhanh chóng học được các kỹ năng sinh tồn trong hoang dã từ mẹ của chúng. Mặc dù đã trưởng thành hơn, nhưng chúng vẫn phụ thuộc vào sự chăm sóc của mẹ và chưa có khả năng săn mồi một mình. Hôm nay mục tiêu của nó là một chú bê con mới sinh đang di chuyển cùng mẹ qua những đồng cỏ rộng lớn. Con báo mẹ đứng im lặng, ẩn mình trong đám cỏ cao, quan sát mọi chuyển động của con bê và mẹ của nó. Nó bắt đầu lao về phía linh dương non. Tốc độ của nó rất nhanh, cơ thể nó uốn lượn như một mũi tên. Nó lao vào để tách con bê non ra khỏi mẹ của nó, và chỉ trong tích tắc, nó đã lao vào và giữ chặt con mồi. Mặc dù cuộc sống đầy thử thách, nó biết rằng mỗi chiến thắng, mỗi cuộc săn mồi thành công đều là một bài học quý giá cho thế hệ tiếp theo. Sau một thời gian dài rèn luyện và trưởng thành, những con báo đã trở nên mạnh mẽ và đủ khéo léo để tự mình săn mồi. Một buổi sáng, mẹ và đàn con quyết định uống nước tại một con suối địa phương, nơi dòng nước mát chảy qua những tảng đá lớn, tạo thành những hồ lớn. Đây cũng là một địa điểm lý tưởng để quan sát và tìm kiếm con mồi, vì nhiều loài ăn cỏ thường đến uống nước sớm vào buổi sáng. Mẹ báo Gepa và đàn con đứng lặng lẽ bên dòng suối, mắt chăm chú theo dõi mọi chuyển động xung quanh. Bỗng nhiên, mẹ báo Gepa nhận thấy một đàn lợn rừng đang di chuyển xuống gần dòng suối.
Bà nhanh chóng ra hiệu cho đàn con và lao về phía đàn lợn rừng với tốc độ và độ chính xác đặc trưng của báo Gepa. Tuy nhiên, trong quá trình tiếp cận, một con báo Gepa non do thiếu kinh nghiệm đã quá vội vàng và tấn công một con lợn rừng không phải là mục tiêu của mình. Sự mất tập trung này buộc mẹ báo Gepa phải điều chỉnh chiến thuật, nhưng thời gian đã trôi qua và cơ hội tấn công đã qua đi. Mặc dù thất bại, mẹ báo Gepa không cảm thấy nản lòng. Bà biết rằng trong thế giới hoang dã này, thất bại là điều không thể tránh khỏi và sẽ luôn có một cơ hội mới ngày mai. Với sự kiên nhẫn và bản năng săn mồi mạnh mẽ, bà bắt đầu tiếp tục hành trình tìm kiếm mục tiêu tiếp theo. Cá sấu sông Niger là một trong những loài săn mồi nguy hiểm và nổi bật nhất ở vùng sông Niger, đặc biệt là ở Kenya. Đây là loài cá sấu lớn nhất và phân bố rộng rãi nhất trong khu vực, được tìm thấy ở hầu hết các con sông, hồ và đầm lầy của châu Phi, bao gồm các con sông lớn như sông Nile và các nhánh của nó ở Kenya. Cá sấu sông Niger là loài bò sát lớn, dài tới 6 mét và nặng tới 1.000 kg. Với thân hình cơ bắp, vảy dày và sắc nhọn, cá sấu sông Nile là loài săn mồi đáng sợ trong tự nhiên. Trong tự nhiên, cá sấu sông Nile là biểu tượng của sự kiên nhẫn, sức mạnh và sự theo đuổi sinh tồn không ngừng nghỉ. Sáng hôm đó, dưới ánh nắng ấm áp, những con cá sấu nằm trên bờ tận hưởng những tia nắng sớm sưởi ấm cơ thể sau một đêm dài. Cơ thể chúng dần trở nên săn chắc và khỏe mạnh. Lớp da thô ráp của chúng bắt đầu tỏa sáng dưới ánh sáng mặt trời. Khi nhiệt độ đủ, những con cá sấu dần dần di chuyển xuống nước để làm mát cơ thể và chuẩn bị cho một ngày săn mồi. Trong khi những con cá sấu di chuyển trong nước, chúng bắt đầu phát hiện ra một đàn thú hoang dã đang tiến vào sông. Đàn thú hoang dã di chuyển khá nhanh. Mỗi con bước mạnh mẽ qua mặt nước băng qua sông để đến đồng cỏ ở phía bên kia. Những con cá sấu bắt đầu di chuyển lặng lẽ về phía đàn thú hoang. Những con cá sấu trưởng thành có kinh nghiệm quan sát kỹ mọi chuyển động của thú hoang. Tuy nhiên, cuộc tấn công không hề dễ dàng. Đàn thú hoang khỏe mạnh và nhanh nhẹn. Chúng phối hợp với nhau để băng qua sông và tránh bị tấn công. Những con cá sấu phải tấn công nhiều lần nhưng không thể hạ gục bất kỳ thú hoang. Tuy nhiên, một khoảnh khắc may mắn đã đến khi một con thú hoang trẻ tuổi ngã phía sau. Trong một cú lao mạnh, hàm lớn của cá sấu nhanh chóng tóm lấy chân của con thú hoang và kéo nó xuống nước. Hàm mạnh mẽ của chúng kẹp chặt con linh dương xé xác con mồi trong nước. Chúng đã hoàn thành một cuộc săn thành công, chứng tỏ sức mạnh và sự tàn ác của chúng trong thế giới hoang dã khắc nghiệt. Một buổi sáng yên tĩnh bên bờ sông, nơi dòng nước chảy nhẹ nhàng qua những tảng đá. Ánh sáng mặt trời chiếu xuống mặt nước, tạo nên những vệt sáng lấp lánh.
Cơ thể khổng lồ của nó dần chìm xuống nước, mà không có một chuyển động nào, như một ma nguy hiểm đang chờ đợi một cơ hội. Trên bờ sông, một con linh dương đang uống nước, tận hưởng những giọt nước mát lạnh từ dòng sông. Với một cú lao mạnh mẽ, con cá sấu lao ra khỏi mặt nước như một mũi tên. Cơ thể mạnh mẽ của nó cong lên theo mỗi nhịp đập, hàm răng sắc nhọn của nó mở rộng mở. Trong tích tắc, con cá sấu nuốt trọn đầu con mồi, rồi từ từ kéo phần còn lại xuống để thưởng thức bữa ăn của mình. Trong tự nhiên, mỗi ngày đều là một thử thách, nhưng với bản năng đúng đắn, con cá sấu phát triển mạnh. Một đàn ngựa vằn lớn đứng bên bờ sông, chờ đợi thời điểm thích hợp để băng qua dòng sông rộng lớn. Dòng nước sâu chảy xiết khiến chúng do dự, nhưng mong muốn băng qua sông thúc đẩy chúng hành động. Một vài con ngựa vằn dũng cảm bắt đầu bước xuống nước, sau đó cả đàn bơi qua từng con một, đôi chân khỏe mạnh của chúng đạp nước mạnh mẽ. Đột nhiên, một con ngựa vằn trưởng thành bước vào tầm nhìn của một con cá sấu khổng lồ. Từ dưới nước, con cá sấu lao lên, hàm răng sắc nhọn của nó mở rộng nhanh chóng tóm lấy con ngựa vằn và kéo nó xuống nước. Con ngựa vằn vùng vẫy dữ dội bằng sức mạnh cơ thể để thoát khỏi sự kìm kẹp của con cá sấu. Sau một cuộc chiến không ngừng nghỉ với nỗ lực cuối cùng, con ngựa vằn đã thoát khỏi kẻ săn mồi của mình, bơi nhanh về phía bờ sông trong gang tấc. Nhưng trong khi con ngựa vằn trưởng thành vừa thoát khỏi một con ngựa vằn non yếu ớt và chưa đủ mạnh đang ở nguy hiểm, con ngựa vằn non đang cố bơi vào bờ, nhưng dòng nước mạnh khiến nó mất phương hướng. Những con sóng lớn khiến nó càng kiệt sức. Nhưng may mắn thay, con ngựa vằn non vẫn bơi vào bờ vào đúng thời điểm cuối cùng để thoát ra vùng đất khô ráo. Ngay khi nó đến bờ, một con cá sấu lao tới há miệng. Nhưng vì con ngựa vằn non quá nhanh, nên con cá sấu không thể đuổi kịp. Không bắt được con mồi, con cá sấu bỏ cuộc và quay trở lại nơi ẩn náu dưới nước chờ đợi một con khác cơ hội. Trong thế giới hoang dã này, từng khoảnh khắc đều có giá trị, nơi những kẻ săn mồi như cá sấu phải kiên nhẫn chờ đợi cơ hội hoàn hảo. Mặt trời bắt đầu lặn trên thảo nguyên, nhuộm bầu trời thành màu hổ phách, sâu thẳm. Những cánh đồng giờ đã yên tĩnh, nhưng tiếng vọng của cuộc săn vẫn còn nán lại. Những người sống sót tụ tập, nhưng mắt họ cảnh giác với từng bước chân thận trọng. Một số người đứng cao chiến thắng, những người khác nói dối vẫn lạc lõng trong cuộc đấu tranh vô tận. Gió mang theo mùi hương mất mát, nhưng cuộc sống vẫn tiếp diễn. Bóng tối đầy sẹo lan tỏa bao phủ mảnh đất, nhưng cuộc đấu tranh không kết thúc. Trong sự im lặng, có những vết sẹo đau đớn không bao giờ lành lại, những mất mát vẫn còn. Nhưng ngay cả trong mất mát, cuộc sống vẫn tiếp tục tiến về phía trước,
qua bóng tối. Với mỗi bình minh đều có một hoàng hôn, và với mỗi hoàng hôn là một cuộc đấu tranh mới đang chờ đợi. Những tiếng thì thầm của sự hoang dã vang vọng trong sự im lặng, một lời hứa về những trận chiến sắp đến. Những bóng tối trải dài, nhưng chúng không thể che giấu những câu chuyện được khắc trên trái đất. Những người thợ săn nghỉ ngơi giấc ngủ, bị săn đuổi, nhưng sự im lặng không bao giờ thực sự yên tĩnh. Vậy, trái tim hoang dã của Kenya không bao giờ dừng lại, và cuộc đấu tranh để sinh tồn